좀 누구더라 누구래 뭐가 지금 따르는 냐나 지금 따르는 거 저는 루산 루산이냐 네 루산가 đâu gọi là bùi rồi đây là tìm mấy con tiêu như thế nào cái gì nào đây là lu sao nào khó đi nào có mini nào lupa lainnya ini kemana kalau wi kalau mulai saya suspend ini mana karena punya lupa lupa lainnya no ลือกที่ข้างอะไรนั่นลูว่าว่าที่สักทีนั้นลูกันละนี่ยากอะไรยากเลยlupa lainnya lah oke bye bye